chào tất cả các bạn đã đến với kênh Mary Channel. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm slime cát Minadesen nha các bạn. Nguyên liệu các bạn cần đó là hồ, một cái hộp, đồ khuấy và một ít cát. Cát mình để trong hộp nha các bạn. Đầu tiên các bạn sẽ bỏ một ít hồ theo lượng hồ các bạn thích ha. Mình sẽ bỏ ít thôi. Rồi, bao nhiêu đủ rồi. Ok, mình đóng hồ lại. Và tiếp theo đó là chúng ta dùng cát Minadesen hôm bữa mình đã giới thiệu. Các bạn dùng cái này để múc một ít thôi nha. Nên các bạn bỏ như cát vô. Các bạn dùng đồ khuấy nên là tập lại. Wow, cái này rất là đã nha các bạn. Một ít cá nữa nha. Sắp thành công rồi nè. Nó đã bắt đầu ấy lại một tí xíu nha các bạn. Mình sẽ bỏ ra một miếng cát nữa thôi là đã thành công rồi đó các bạn. Các bạn quậy đều ha. Rồi, thành công rồi nè. Và đây là thành phẩm của chúng ta sau khi làm cát xong. Mình nghĩ khi xong các bạn sẽ cho thêm một miếng cát nữa cho chắc nha các bạn. Để cho nó sẽ không bao giờ dính nữa. Tại vì mình thấy nó hơi bị dính tay. Cho hết luôn nha. Là đủ rồi, nó hết dính nha. Cực kỳ dẻo luôn nha. Không ngờ nó lại dẻo như thế này. Và nếu các bạn thích video này hãy like, share và subscribe ủng hộ cho kênh Mary Channel để kênh ra nhiều clip mới nha. Tạm biệt các bạn.